Rốt cuộc đời người sống vì điều gì? Thưa quý vị và các bạn, người xưa thường nói, có lương thực ngàn gánh cũng chỉ ăn một ngày 3 bữa, có căn nhà lớn 10 tầng cũng chỉ ngủ ở một gian. Báu vật trong xe ngựa, trong lòng vẫn có buồn phiền. Quan to lộc hậu cũng là đi làm hàng ngày, vinh hoa phú quý cũng chỉ là thoáng qua như mây khói. Đời người tưởng dài nhưng khi quay đầu lại mới thấy thật ngắn ngủi. Trong cuộc sống xô bồ ấy, đã bao giờ bạn nghiêm túc tự hỏi mục đích của đời người là gì? Vì điều gì mà sống? Và rốt cuộc cả đời truy cầu là điều gì? Xưa có một câu chuyện như thế này. Ở một làng chài bên bờ biển, có hai người đàn ông làm nghề đánh cá. Một người chăm chỉ, khéo léo và lanh lợi, còn người kia thì dường như không tập trung vào công việc hàng ngày. Người chăm chỉ đi đánh cá từ sáng sớm và đến tối muộn mới trở về nhà, quanh năm không có ngày nghỉ ngơi. Người lười biếng chỉ đánh đủ số cá để bán lấy tiền mua gạo trong ngày, sau đó nằm dài trên bờ biển nghỉ ngơi hoặc trở về vui chơi bên gia đình. Một ngày, người đánh cá lười biếng hỏi người đánh cá chăm chỉ rằng, vì sao mà ngày nào anh cũng bận rộn từ sáng đến đêm như vậy? Người chăm chỉ trả lời, tôi muốn đánh được nhiều cá bán lấy tiền để tích góp mua thuyền. Vậy mua thuyền xong thì anh sẽ làm gì? Người lười biếng hỏi tiếp. Người chăm chỉ nhìn xa xa ra biển rồi trả lời, tôi sẽ đánh nhiều cá hơn, kiếm được nhiều tiền để mua chiếc thuyền lớn hơn nữa. Có thuyền lớn hơn rồi thì anh sẽ làm gì? Người lười biếng hỏi. Người chăm chỉ tiếp tục, tôi sẽ mua thuyền lớn hơn nữa, sau đó tôi sẽ nghỉ ngơi, không đánh bắt cá nữa. Mỗi ngày nằm dài trên bãi biển phơi nắng, nghỉ ngơi, nghe tiếng sóng biển. Người chăm chỉ vừa nghĩ về tương lai tươi sáng vừa tự đắc trả lời. Người lười biếng nói, anh xem, hiện tại mỗi ngày tôi chẳng phải nằm phơi nắng và nghe tiếng sóng biển rồi sao? Người chăm chỉ nghe xong trầm ngâm suy nghĩ mà không nói thêm lời nào. Nếu chỉ nghe qua, rất nhiều người sẽ nghĩ rằng câu chuyện thật là tiêu cực. Nhưng kỳ thực trong đó lại bao hàm một đạo lý khiến mọi người phải suy nghĩ sâu xa. Mục đích của đời người là gì? Con người rốt cuộc muốn sống như thế nào? Người chăm chỉ đánh cá bận rộn cả đời, cuối cùng cũng là mong muốn nằm bên bờ cát hưởng thụ ánh nắng mặt trời và nghe tiếng sóng biển. Người chỉ đánh đủ số cá cần dùng trong cuộc sống hàng ngày đã có được điều mà người cần mẫn kia mong muốn. Người cần cù kia phải chăng đang sống một cuộc sống có chút mù quáng? Có phải hay không một chút thật đáng thương? Trong cuộc sống, quả thật có rất nhiều thời điểm chúng ta đang sống trong mù quáng. Vì để chiếm giữ được thanh danh, lợi ích, tình yêu, vật chất, thậm chí là một hơi thở mà lại không hề nghiêm túc, nghĩ rằng những thứ ấy rốt cuộc có tác dụng gì đối với thân thể và tâm linh của chúng ta. Cuộc sống hiện đại ngày nay vật chất vô cùng phong phú, xa hoa và trụy lạc điều gì cũng có. Nhưng cũng chính vì vậy mà nhiều người vẫn đang chìm đắm trong xa hoa, trụy lạc, lệ thuộc vào vật chất mà không nhận ra. Không ít người vì xe cộ, nhà cửa, sắc đẹp, tình dục, tiền bạc, quyền thế mà đã trở thành nô lệ từ bao giờ. Người xưa giảng rằng, vật chất của cải chỉ là vật ngoài thân, khi sinh không mang theo, đến khi chết chẳng mang theo đi. Trong khi đó, con người chết đi còn phải trải qua lục đạo luân hồi. Vậy mà cứ mải mê tranh giành những thứ vật ngoại thân đó, đến mức làm nô lệ thì có đáng không? Trên đường phố rộn ràng đông đúc kia, thử hỏi có bao nhiêu người không phải là nô lệ cho vật chất? Có bao nhiêu người có thể bảo tồn cảm giác lý tính để sinh sống? Đạo giai rằng phải chú trọng phản bổn quy chân, quay trở về với bản tính tiên thiên của con người. Phản bổn quy chân mới là mục đích cuối cùng của sinh mệnh, mới là chốn trở về bình an. Trong sâu thẳm, chúng ta chắc hẳn ai cũng muốn bản thân và xã hội trở về với chân, thiện, lương. Vậy phải làm thế nào mới có thể thực hiện điều ấy? Nếu như có thể không vì vật ngoài thân mà ủ rũ, không vì vật ngoài thân mà trở thành nô lệ, thì tuy rằng thân thể bạn đang sống tại cõi hồng trần, nhưng tâm lại đang ở cõi bồng lai tiên cảnh. Đạo lý này quả thực sâu sắc lắm thay. Rất nhiều người khi sa cơ lỡ vận, tới phút cuối đời mới chợt hiểu ra mình sống vì điều gì. Vợ chồng có phải là của bạn không? Không phải. Vợ chồng dù ăn cùng mâm, ở cùng nhà, tối ngủ chung giường, có thể động cam cộng khổ, nỗi buồn có nhau, nhưng sau cùng cũng có lúc chia tay. Có thể đồng sinh nhưng không thể đồng tử. 100 năm sống đến bạc đầu với nhau, tất cả cũng chỉ là mơ ước. Con cái có phải là của bạn không? Không phải. Bố mẹ và con cái tuy là có quan hệ huyết thống,
nhưng đó cũng chỉ là mối quan hệ mang tính đoàn thể, hiếu đạo, hy vọng chăm sóc lẫn nhau, vân vân. Những điều ấy tạo nên một gia đình vui vẻ. Nhưng sau cùng khi bạn bước sang thế giới bên kia, con cái cũng chỉ có thể tiễn bạn đi, chứ không có khả năng đưa bạn trở lại. Tiền tài có phải là của bạn không? Không phải. Bạn ra sức nỗ lực kiếm tiền, rồi phải nghĩ cách tiêu đi. Cho dù tài khoản ngân hàng của bạn có bao nhiêu tiền, đó cũng chỉ là vật ngoài thân, sinh không đem đến, tử không đem đi. Nhà cửa, xe cộ có phải là của bạn không? Không phải. Tuy bạn không ngừng nỗ lực để có được những thứ đó, nhưng khi bạn ra đi, tất cả trở về con số không. Một ngày rất ngắn, ngắn đến mức chưa nắm được cái sáng sớm thì đã tới hoàng hôn. Một năm thật ngắn, ngắn đến mức chưa kịp thưởng thức sắc màu đầu xuân thì đã tới sương thu. Một cuộc đời rất ngắn, ngắn tới mức chưa kịp hưởng thụ những năm tháng đẹp thì người đã già rồi. Tuổi già, cái cõi trăm năm luôn luôn đến quá nhanh mà hiểu ra thì quá muộn. Cho nên, chúng ta phải học cách trân trọng tình thân thuộc, tình bạn, tình huynh đệ, tình đồng nghiệp, tình cây đa dưới nước, vì một khi đã lướt qua, nhiều khi khó có thể gặp lại. Sau 20 tuổi thì đất khách và quê nhà giống nhau vì đi đến đâu cũng có thể thích ứng. Sau 30 tuổi thì ban ngày và ban đêm đều giống nhau, vì mấy ngày mất ngủ cũng không sao. Sau 40 tuổi thì trình độ học vấn cao thấp giống nhau, học vấn thấp có khi kiếm tiền còn nhiều hơn. Sau 50 tuổi thì đẹp và xấu giống nhau, vì lúc này có đẹp đến mấy cũng xuất hiện nếp nhăn và tàn nhang. Sau 60 tuổi thì làm quan lớn và quan bé giống nhau vì nghỉ hưu rồi cấp bậc giống nhau. Sau 70 tuổi thì nhà to và nhà nhỏ giống nhau, vì xương khớp thoái hóa không thể đi hết những không gian muốn đi. Sau 80 tuổi thì tiền nhiều và tiền ít giống nhau, vì có tiêu cũng chẳng tiêu được bao nhiêu. Sau 90 tuổi thì nam và nữ giống nhau, đừng hỏi nhau vì sao chân anh run, vì sao chân không vững. Sau 100 tuổi thì giàu nghèo, đẹp xấu gì rồi cũng chui xuống đất ngủ giống nhau thôi. Thử hỏi những bộ xương nếu thức dậy được thì chúng sẽ làm gì? Vậy chúng ta đến thế gian này để làm gì? Theo quan niệm bình thường kém sáng suốt, thì chúng ta đến trần gian này để tìm kiếm những thực phẩm, của cải của trần gian để mà hưởng thụ. Mật ngọt của trần gian này nhiều lắm: giàu có, tiếng Anh, quyền lực, tình yêu, gia đình. Rồi sau đó ra đi, bỏ lại buổi tiệc đời cho những người đến sau, bỏ lại cho người khác với rất nhiều núi tuyết, chẳng đem theo được gì. Trong quá trình tìm kiếm và hưởng thụ ấy, chúng ta làm những hành động gây khó khăn, khổ đau cho người khác. Có một tranh giành, bám giữ, tiêu thụ nào mà không gây tổn thương cho người khác và thiên nhiên. Ngược lại với thái độ trên là thu rút lại, chẳng muốn làm gì cả. Chẳng muốn phát triển, mở mang, sáng tạo, như con ong chỉ muốn ở trong tổ của mình. Không hút nhụy hoa để làm ra mật, để cho các hoa được thụ phấn mà làm ra một mùa trái ngọt. Với người không sáng suốt, đến đời này là để tham lam chiếm đoạt, để có nhiều hơn bất kể người khác và thiên nhiên. Cuộc sống như thế tạo ra năm độc: tham, sân, si, kiêu căng và tà kiến. Năm độc này gây nhiễm ô, làm cho đời sống nặng nề. Trong quá trình chiếm đoạt, bạo động của mình, người ấy làm hư hại đời sống chung quanh bằng những tính khí và hành động của mình. Như một con ong tham lam muốn giành giật cho nhiều, muốn có được cho nhiều. Hành động này không chỉ làm hư hoại những đóa hoa mà còn tự làm cho cánh dính đầy phấn nhựa, rồi không thể bay lên nữa, chỉ bò lanh quanh và chờ chết. Nắm lấy, kéo về mình, cất giữ là một thói quen, một nhịp sống nặng của con người. Ngay từ nhỏ, khi còn bò trên nệm, chúng ta cứu trượng tới để nắm lấy một đồ vật trước mặt. Nếu nắm được thì bỏ vào miệng. Lớn lên, chúng ta nắm bắt nhiều hơn. Thế giới đối với chúng ta nằm trong giới hạn của cái ta nắm lấy và cái của ta do nắm lấy được. Khi lập gia đình, chúng ta vẫn gọi là lấy vợ, lấy chồng. Cuộc sống bình thường là sự mở rộng cái ta và cái của ta, và ai cũng biết sự mở rộng này có giới hạn. Ngay cả quốc gia lớn hơn một cá nhân rất nhiều cũng bị giới hạn trong biên giới lãnh thổ của mình. Hai quốc gia cùng muốn nắm lấy một miếng đất nào đó, nếu không ai chịu nhường ai thì xảy ra chiến tranh. Nắm lấy là một thói quen, một nghiệp của con người. Đó là một hành động thói quen chủ yếu thuộc về tâm thức. Cũng chính sự nắm lấy thuộc về tâm thức này khiến con người bị trói buộc về mặt tâm thức vào đối tượng mình nắm lấy. Càng nắm giữ nhiều thì sự lệ thuộc càng buồn. Cuối cùng, do không nhìn rõ những hành động của mình, con người bị lệ thuộc, bị trói buộc bởi nhiều thứ mà họ nghĩ là vĩnh viễn của họ
ở trần gian này. Những thứ ấy, dù chúng ta làm ra đi nữa thì cũng không hoàn toàn thuộc về chúng ta. Chúng ta chỉ mượn tạm, chỉ thuê thôi. Và khi ra đi qua đời khác, chúng ta phải bỏ lại tất cả. Trong quá trình tìm kiếm và nắm giữ cái của ta ấy, chúng ta càng củng cố thêm cái ta của mình. Cái ta càng được củng cố thì phiền não càng nhiều, sự thất vọng càng nhiều, tổn thương càng nhiều. Cũng cần phải nhìn rõ, không nắm giữ, không có nghĩa là không có gì hết. Không có cả một cái gì đang ăn cơm. Như đã nói ở trên, nắm giữ là một cú tập của tâm thức. Người ta vẫn cầm cái ly và uống nước, nhưng người ta không bám chắc. Thành thử lỡ làm bể cái ly, người ta vẫn không nổi giận, bực tức, điên cuồng. Người ta vẫn cầm cái ly, nhưng người ta tự do với cái ly. Nói rộng ra, người ta vẫn sử dụng những của cải của trần gian này, nhưng tâm thức vẫn không bám trụ, không chấp đắm và do đó không khổ đau. Như thế, trần gian này thay vì là sự trói buộc thì nó đích thị là môi trường của tự do. Trí tuệ nghĩa là chúng ta vẫn dùng, vẫn thấy, vẫn nghe, nhưng không bám chắc, bám trụ kiên cố để thành ra khổ đau. Kiểm điểm lại, mỗi người chúng ta đã phá hoại, đã làm hư hại bao nhiêu đóa hoa của tình bạn, của tình gia đình, của tình người, của những tương quan xã hội liên hệ với tự nhiên, chỉ vì sự mong muốn tranh giành, chiếm đoạt, hưởng thụ cho riêng mình. Với người sáng suốt, họ đến với cuộc đời này mà không làm tổn hại cuộc đời. Họ đến để học thay vì cai trị, đến để cho, để cống hiến, để làm đẹp thay vì tham lam chiếm đoạt. Họ đến với trường hoa của cuộc đời này không phá hoại, không làm hư, không bóc lột, không khai thác cho đến kiệt quệ. Họ có trí để rút ra tinh chất của đời sống mà không làm hư hại đời sống, như con ong hút tinh chất của loài hoa để làm ra mật mà không làm hư hại đóa hoa. Trí tuệ là không bám nắm, không tích tập. Và điều có vẻ như nghịch lý với đời thường là chính sự không bám nắm, không tích tập này chính là tự do và an vui. Người trí giúp đỡ những bám chắc, những nắm lấy trong tâm, để tâm ấy là tâm tự do, không ràng buộc, không lệ thuộc. Đi qua cuộc đời này mà không làm hại, không gây đổ vỡ, xáo trộn, mà vẫn giữ được cái bản tánh, cái giá trị tối thượng và tối hậu của đời sống. Đó là trí huệ. Bởi vì trí huệ mới đưa đến tự do. Tự do là đi qua cuộc đời này mà không lấy, không bỏ, do đó không đụng chạm, không tranh chấp. Vào rừng không động cỏ, vào nước không dậy sóng. Hơn nữa, người ấy không chỉ đi bằng một chân trí huệ, mà còn bằng chân thứ hai là từ bi. Tâm từ bi là một tâm thái hòa bình, không muốn làm tổn hại cái gì, mong muốn tất cả đều được an vui, hạnh phúc. Mong muốn cho người khác và muôn loài được hạnh phúc và làm cho họ được hạnh phúc. Mong muốn cho người khác và muôn loài được thoát khỏi khổ đau và làm cho họ được khỏi khổ đau. Với một tâm từ bi như thế, cuộc đời người ấy ngập tràn hạnh phúc, ngập tràn cam lộ hạnh phúc. Càng không bám chắc thì cuộc đời người ấy càng trải rộng trong tự do. Càng từ bi thì cuộc đời người ấy càng bao trùm đời sống bằng hạnh phúc. Thế giới này là môi trường của tự do và hạnh phúc. Thế giới này là nơi để chúng ta hành hương trong tự do và hạnh phúc. Xin mời quý vị cùng nghe 7 bài học cuộc sống nên học càng sớm càng tốt. Có những bài học trong cuộc sống mà chúng ta nên học càng sớm càng tốt. Đây là 7 bài học quan trọng mà bất kỳ ai cũng nên nắm vững để chuẩn bị tốt hơn cho những thử thách phía trước. Những bài học này không chỉ giúp bạn tự tin đối mặt với khó khăn, mà còn giúp bạn sống một cuộc đời ý nghĩa và trọn vẹn hơn. Bài học thứ nhất, sự tha thứ. Tha thứ là một sức mạnh mạnh mẽ và hành động biến đổi, không chỉ dành cho những người được tha thứ, mà còn đối với những người giữ tức giận, oán hận hoặc tổn thương từ quá khứ. Những sai lầm có thể đè nặng lên trái tim và tâm trí của bạn, ảnh hưởng đến cảm xúc và sức khỏe thể chất. Tha thứ không có nghĩa là bạn quên những gì đã xảy ra hoặc phải hòa giải với người đã làm tổn thương bạn. Thay vào đó, đây là việc buông bỏ sự cay đắng và giận dữ, giúp bạn không bị mắc kẹt trong quá khứ. Khi bạn tha thứ, bạn giải phóng chính mình từ những cảm xúc tiêu cực và có thể tiến về phía trước với bình an và sáng tỏ hơn. Bài học thứ hai, chịu trách nhiệm với bản thân. Sự phát triển không đến từ việc chờ đợi người khác đến giúp đỡ bạn. Quan trọng nhất là nhận ra rằng bạn chính là người chịu trách nhiệm cho cuộc sống và hạnh phúc của mình. Tự chịu trách nhiệm có nghĩa là thừa nhận khả năng của bản thân trong việc thay đổi hoàn cảnh, giải quyết vấn đề và theo đuổi ước mơ của bạn. Điều này không có nghĩa là bạn phải tự mình đối mặt với mọi thách thức mà không tìm kiếm sự giúp đỡ.
Lời khuyên và hỗ trợ từ người khác là quan trọng, nhưng trách nhiệm chính cho cuộc sống của bạn thuộc về bạn. Bài học thứ 3. Sự tò mò. Tò mò là một khía cạnh quan trọng của cuộc sống, giúp bạn nhìn nhận thế giới như một không gian rộng lớn, đầy đủ những điều để tìm hiểu và khám phá. Cởi mở với việc khám phá và đặt ra những câu hỏi có thể mang lại trải nghiệm đa dạng và phong phú hơn. Khi bạn tò mò, bạn thực sự tham gia vào những gì bạn đang làm, mở rộng khả năng đồng thuận và tương tác với môi trường xung quanh. Điều này có thể dẫn đến việc bạn đạt được những gì bạn mong muốn trong cuộc sống. Vì sự tò mò giúp bạn duy trì sự tập trung và nhận biết cơ hội một cách linh hoạt, mang lại những trải nghiệm và kiến thức mới. Bài học thứ 4. Hãy dám khác biệt. Bài học này nhấn mạnh về tầm quan trọng của việc suy nghĩ cho chính mình và đưa ra lựa chọn dựa trên suy nghĩ cá nhân, thay vì chỉ đơn giản đi theo đám đông. Đừng rơi vào cạm bẫy của việc làm theo đám đông chỉ vì cảm giác an toàn hoặc vì đó là điều mọi người đang làm. Hãy tự quyết định và khám phá những hướng mới và độc đáo trong cuộc sống của bạn. Điều này đòi hỏi lòng can đảm và sự tự tin. Nhưng sự tự do và sự thỏa mãn từ việc sống đích thực là những điều đáng nhớ nhất. Bài học thứ 5. Hãy tử tế với bản thân. Đối xử với bản thân với lòng trắc ẩn và sự hiểu biết rằng bạn xứng đáng nhận được những điều tốt đẹp. Chúng ta thường là người tự phê bình nặng nề nhất đối với chính mình, nên hãy nhớ tử tế với bản thân mình, đánh giá những thành công nhỏ và hiểu rằng bạn xứng đáng với những điều tốt đẹp trong cuộc sống. Điều này bao gồm việc tha thứ cho bản thân khi bạn mắc lỗi, ăn mừng thành công kể cả những điều nhỏ bé và chấp nhận bản thân với tất cả những đặc điểm và hạn chế của bạn. Bài học thứ 6. Quan điểm tích cực về tiền bạc. Tiền không phải là gốc rễ của mọi tội lỗi. Nó chỉ là một công cụ và giống như bất kỳ công cụ nào khác, nó có thể được sử dụng cho mục đích tốt hay xấu. Quan trọng nhất là cách chúng ta sử dụng và nghĩ về tiền. Hãy xem tiền như một nguồn tài nguyên để giúp bạn đạt được mục tiêu và hỗ trợ người khác, chứ không phải là trọng tâm duy nhất của cuộc sống. Học cách quản lý tài chính cho tương lai và chi tiêu có trách nhiệm là quan trọng, nhưng cũng cần nhớ rằng mối quan hệ hạnh phúc, sự phát triển cá nhân và việc góp phần vào hạnh phúc của người khác thường mang lại trải nghiệm thỏa mãn hơn. Bài học thứ 7. Cuộc sống thứ hai. Khổng Tử từng nói, chúng ta ai cũng có hai cuộc đời, và cuộc đời thứ hai bắt đầu khi bạn nhận ra rằng bạn chỉ có duy nhất một cuộc đời để sống. Đây là khoảnh khắc thức tỉnh, đánh dấu sự khởi đầu của cuộc sống thứ hai của bạn. Cuộc sống đầu tiên thường trôi qua như một chế độ lái tự động. Nhưng khi bạn nhận ra giá trị thời gian và tầm quan trọng của việc chọn cách sống, bạn sẽ bắt đầu sống đích thực. Hãy đưa ra những lựa chọn phản ánh cuộc sống mà bạn mong muốn. Không bao giờ là quá muộn để đón nhận cuộc sống thứ hai này. Những bài học cuộc sống sẽ thay đổi bạn. Đừng ngại thất bại. Thất bại là một phần tự nhiên của cuộc sống. Thay vì sợ hãi nó, hãy coi đó là cơ hội để học hỏi và trưởng thành. Mỗi lần vấp ngã là một bước tiến gần hơn đến thành công. Học cách lắng nghe. Lắng nghe không chỉ để hiểu mà còn để cảm thông. Khi bạn lắng nghe người khác, bạn không chỉ học được từ họ mà còn xây dựng được những mối quan hệ bền vững. Biết đủ. Đôi khi, biết đủ là chìa khóa của hạnh phúc. Không phải mọi thứ đều cần phải hoàn hảo hay xa hoa. Sự đơn giản và biết ơn những gì mình có thể mang lại sự bình yên trong tâm hồn. Sống chậm lại. Đôi khi, chúng ta bị cuốn vào cuộc sống hối hả và quên mất việc tận hưởng những khoảnh khắc hiện tại. Hãy dừng lại, thở sâu và trân trọng những giây phút yên bình. Đừng để quá khứ định hình tương lai. Quá khứ đã qua và bạn không thể thay đổi nó, nhưng bạn có thể kiểm soát cách bạn phản ứng và xây dựng tương lai. Sự chân thành luôn có giá trị. Dù cuộc sống có phức tạp đến đâu, hãy luôn giữ cho mình sự chân thành và trung thực. Điều này sẽ giúp bạn xây dựng được niềm tin và lòng tin cậy từ người khác. Hãy kiên nhẫn. Những điều tốt đẹp thường đến với những ai biết chờ đợi. Sự kiên nhẫn không chỉ giúp bạn đạt được mục tiêu, mà còn mang lại sự bình an trong tâm hồn. Hãy biết ơn những gì bạn có và những người xung quanh bạn sẽ giúp bạn nhìn cuộc sống theo cách tích cực hơn. Lòng biết ơn là chìa khóa của hạnh phúc. Sống với lòng đam mê. Khi bạn làm điều gì đó với niềm đam mê, bạn sẽ không cảm thấy mệt mỏi, mà ngược lại, bạn sẽ tìm thấy niềm vui và ý nghĩa trong công việc. Đừng so sánh mình với người khác.
Mỗi người có một hành trình riêng và những thử thách khác nhau. Hãy tập trung vào bản thân và phát triển theo cách của riêng bạn. Hãy dũng cảm đối mặt với thử thách. Cuộc sống không phải lúc nào cũng dễ dàng, nhưng chính những thử thách đó sẽ giúp bạn trưởng thành và mạnh mẽ hơn. Sự thay đổi là không thể tránh khỏi. Đừng sợ thay đổi, hãy đón nhận nó và xem đó như một phần tự nhiên của cuộc sống. Thay đổi thường mang lại những cơ hội mới. Hãy sống với lòng trắc ẩn, đặt mình vào vị trí của người khác để hiểu và chia sẻ cảm xúc của họ. Lòng trắc ẩn sẽ làm cho cuộc sống của bạn phong phú và ý nghĩa hơn. Hãy cười nhiều hơn. Tiếng cười không chỉ là liều thuốc tốt nhất cho tâm hồn, mà còn giúp bạn kết nối với người khác dễ dàng hơn. Một nụ cười có thể làm sáng bừng cả ngày của ai đó. Hãy dành thời gian cho bản thân. Đôi khi, chúng ta quá bận rộn với cuộc sống và công việc mà quên mất việc chăm sóc bản thân. Hãy dành thời gian để nghỉ ngơi và làm những điều mình thích. Đừng ngừng học hỏi. Cuộc sống là một quá trình học tập không ngừng. Mỗi ngày đều mang lại những bài học mới. Hãy luôn mở lòng để đón nhận và học hỏi từ mọi người xung quanh. Sự khiêm tốn luôn cần thiết. Dù bạn đạt được nhiều thành công, hãy luôn giữ cho mình sự khiêm tốn. Điều này không chỉ làm bạn trở nên đáng kính trọng, mà còn giúp bạn tiếp tục học hỏi và phát triển. Hãy giữ cho mình một tâm hồn trẻ trung, đừng để tuổi tác làm bạn mất đi sự nhiệt huyết và niềm vui trong cuộc sống. Hãy luôn duy trì sự tò mò và khát khao khám phá. Tình yêu thương là tất cả. Yêu thương và quan tâm đến những người xung quanh sẽ mang lại cho bạn niềm hạnh phúc và sự viên mãn thật sự. Tình yêu thương là nguồn năng lượng vô tận. Hãy sống cho hiện tại. Đừng lo lắng quá nhiều về tương lai hay hối tiếc về quá khứ. Hiện tại là tất cả những gì bạn có. Hãy sống hết mình và tận hưởng từng khoảnh khắc. Biết ơn những điều nhỏ nhặt. Cuộc sống không chỉ là những thành công lớn lao mà còn là những niềm vui nhỏ bé hàng ngày. Hãy biết ơn và trân trọng những điều đơn giản nhưng đầy ý nghĩa. Hãy tự tha thứ cho mình. Ai cũng có lúc phạm sai lầm, nhưng điều quan trọng là biết nhận ra, học hỏi và bước tiếp. Tự tha thứ giúp bạn nhẹ lòng và tiến lên phía trước. Hãy chăm sóc sức khỏe. Sức khỏe là tài sản quý giá nhất. Hãy ăn uống lành mạnh, tập thể dục đều đặn và nghỉ ngơi đủ để giữ cho cơ thể và tâm trí luôn khỏe mạnh. Biết nói không khi cần thiết. Đừng cố gắng làm hài lòng tất cả mọi người. Hãy biết đặt ra giới hạn và bảo vệ thời gian cũng như năng lượng của mình. Kết nối với thiên nhiên. Dành thời gian để hòa mình vào thiên nhiên, tận hưởng không khí trong lành và vẻ đẹp của cây cỏ. Hoa lá sẽ giúp bạn thư giãn và tái tạo năng lượng. Học cách buông bỏ. Có những thứ không thuộc về bạn, dù bạn có cố gắng đến đâu. Hãy học cách buông bỏ những điều không thể thay đổi và tập trung vào những điều tích cực. Hãy giúp đỡ người khác. Sự giúp đỡ, dù nhỏ bé, cũng có thể làm thay đổi cuộc đời ai đó. Hãy sống với lòng nhân ái và sẵn lòng giúp đỡ khi có thể. Hãy làm những điều bạn yêu thích, dù là công việc hay sở thích cá nhân. Hãy dành thời gian cho những điều khiến bạn cảm thấy hạnh phúc và thỏa mãn. Hãy luôn lạc quan. Cuộc sống không phải lúc nào cũng dễ dàng, nhưng thái độ lạc quan sẽ giúp bạn vượt qua khó khăn và tìm thấy niềm vui trong những thử thách. Sống đơn giản. Đôi khi, chúng ta làm phức tạp mọi thứ lên. Hãy học cách sống đơn giản, tập trung vào những điều thật sự quan trọng và bỏ qua những thứ không cần thiết. Hãy biết lắng nghe cảm xúc của mình. Đừng bỏ qua những tín hiệu từ cơ thể và tâm hồn. Hãy dành thời gian để hiểu và chăm sóc bản thân cả về mặt thể chất lẫn tinh thần. Đừng đánh giá người khác quá nhanh. Mỗi người có một câu chuyện riêng và không ai hoàn hảo. Hãy sống với lòng khoan dung và tôn trọng sự khác biệt. Hãy tin vào trực giác của mình. Đôi khi, trực giác có thể dẫn dắt bạn đến những quyết định đúng đắn mà lý trí không thể giải thích được. Hãy sống với lòng biết ơn. Biết ơn những gì bạn có và những người xung quanh bạn sẽ giúp bạn nhìn cuộc sống theo cách tích cực hơn. Lòng biết ơn là chìa khóa của hạnh phúc. Đừng để lo lắng kiểm soát bạn. Lo lắng về tương lai hay hối tiếc về quá khứ sẽ làm bạn mất đi niềm vui hiện tại. Hãy sống trọn vẹn trong từng khoảnh khắc. Hãy yêu thương bản thân. Yêu thương và chấp nhận chính mình là bước đầu tiên để bạn có thể yêu thương người khác và sống một cuộc sống trọn vẹn. Hãy kiên nhẫn với bản thân. Sự phát triển cá nhân không đến ngay lập tức. Hãy kiên nhẫn và cho phép bản thân thời gian để học hỏi và trưởng thành. Đừng sợ sự cô đơn. Sự cô đơn có thể là thời gian quý báu để bạn hiểu rõ hơn về bản thân
và tìm thấy sự bình an nội tại. Hãy giữ cho mình niềm tin vào điều tốt đẹp. Dù cuộc sống có thử thách đến đâu, hãy luôn tin rằng cuối cùng mọi thứ sẽ ổn. Niềm tin sẽ dẫn lối bạn qua những thời khắc khó khăn. Hãy luôn yêu thương và trân trọng gia đình. Gia đình là nơi trở về sau mọi giông bão. Tình yêu và sự hỗ trợ từ gia đình sẽ luôn là nền tảng vững chắc, giúp bạn vươn lên trong cuộc sống. 9. Câu nói sẽ khiến bạn khôn mãi mãi đến già. Kính chào quý vị. Quý vị thân mến, trong cuộc sống, vì những cách làm việc và suy nghĩ khác nhau, nên con người ta thường được phân biệt thành người khôn, kẻ dại. Người khôn là do hợp cách làm việc nên việc gặt hái thành công. Kẻ dại vì lạc cách làm việc nên chuốc phải thất bại. Tuy nhiên, lại có người khôn nhưng biết dại đúng lúc để luôn là người thắng trong cuộc chơi. Vậy họ có những đặc điểm gì? Mời quý vị cùng theo dõi video sau để hiểu rõ hơn nhé. 9 kiểu người tưởng dại dột nhưng thực ra lại rất thông minh. 1. Thà rằng giả ngốc cũng đừng cho là mình thông minh. Trong cuộc sống, những sự việc khách quan là quá phức tạp, hơn nữa lại biến hóa quá nhanh. Cho dù chỉ số thông minh của bạn là bao nhiêu, thì cũng rất khó để nhận thức đúng đắn một vấn đề nào đó. Những gì chúng ta biết là quá bé nhỏ so với biển rộng mênh mông của hiện thực. Bởi vậy, nếu bạn đem tri thức hiện tại của mình để nhận thức vấn đề, thì chỉ trong thoáng chốc nó lại phát sinh biến hóa. Thậm chí, sự biến hóa này là không ngừng nghỉ. Thực tế cũng chỉ ra rằng không ai muốn làm bạn với những người luôn tự cho là mình thông minh cả. Cho nên, hãy bảo trì thái độ khiêm tốn, can đảm nhận mình là người ngốc nghếch trước đấng tạo hóa. Thà rằng giả nghèo cũng đừng khoe của. Người xưa có câu làm giàu thì thường không có nhân đức. Tình trạng này là có thật, đặc biệt trong giai đoạn hiện nay. Người xưa làm giàu đều là làm giàu một cách hợp pháp, nên họ chỉ mong được cuộc sống cơm áo không phải lo, vậy là đủ. Nếu có người ngưỡng mộ làm thân với bạn vì bạn giàu có, thì mầm mống tai họa cũng đang cách không xa bạn đâu. Đừng mù quáng ganh đua, cái mất sẽ nhiều hơn cái được đây. 3. Thà thua một cách vinh quang chứ đừng chỉ luôn thắng mãi. Đặc biệt là trên phương diện tranh luận không cần thiết, bạn biết giả thua để giữ lợi ích cho đôi bên. Đó là một sự buông bỏ, là người hiểu đạo lý. 4. Thà rằng chịu thiệt còn hơn chiếm món lợi nhỏ. Đa số con người đều ham lợi, đều muốn chiếm được phần lợi nhưng lại không muốn chịu thiệt dù chỉ một chút. Bạn phải biết rằng chịu thiệt là phúc. Tất nhiên, phải phân biệt rõ chịu thiệt và chịu bị lừa đảo. Dù cho có bị lừa đảo, bạn cũng đừng lo. Hãy tin tưởng vào quy luật của tự nhiên và xã hội. Không cần phải nghĩ mưu tính kế để trả thù. 5. Thà rằng vất vả cũng đừng ham muốn hưởng lạc. Bởi vì ham muốn hưởng lạc sẽ sinh ra các loại ma tính, ma ý chí. Chúng sẽ ăn mòn tâm linh của bạn. Có thể vất vả cần cù, chịu khó chịu khổ mới có thể rèn luyện ý chí của mình. 6. Thà rằng là người bình thường cũng đừng mua danh chuộc tiếng. Một điều mà không mấy ai để ý, đó chính là bình thường là hạnh phúc. Lừa gạt mua danh chuộc tiếng sẽ khiến thể xác và linh hồn bạn mệt mỏi, gây chuyện thị phi và gieo gió gặp bão. Thà rằng tự tin cũng đừng mù quáng bi quan. Tự tin chính là một loại sức mạnh. Cho dù tự tin của bạn có chút mù quáng, thì cũng sẽ không ảnh hưởng đến đại cục. Bạn có thể ở trong thực tiễn mà điều chỉnh, mà tìm đúng vị trí của mình. Nếu như mù quáng tự ti, bạn tự nhiên sẽ mất đi tất cả. 8. Thà được khỏe mạnh cũng đừng cần đến công danh lợi lộc, bởi vì sức khỏe là vốn liếng quan trọng nhất trong cuộc đời của mỗi người. Không có công danh lợi lộc nhưng khỏe mạnh là bạn đã đang sống tốt. Nhưng nếu có công danh lợi lộc mà mất đi sức khỏe, thì chính là bạn đã đang mất đi tất cả rồi. Bạn muốn sống một cuộc sống như thế nào là tùy thuộc vào bản thân bạn. Cuộc đời, đừng chỉ biết hưởng thụ và lãng phí, cần phải suy nghĩ và lựa chọn. Chỉ có xác định được bản thân mình muốn gì nhất, thứ gì là quan trọng nhất đối với bản thân mình, thì cuộc đời của bạn mới trôi qua một cách ý nghĩa. 9. Làm người đừng quá danh ma, bởi không phải ai cũng đều ngốc cả. Cảnh giới của sinh mệnh, tương lai của sinh mệnh nói là đang ở trong mê, thật ra cũng rất đơn giản. Nó chỉ nằm trong sự lựa chọn của chính bạn. Chỉ xem trong tâm của bạn đang dung chứa điều gì. Trong tâm dung chứa điều gì thì sẽ kết duyên với điều đó. Nói một cách đơn giản, chính là tướng do tâm sinh. Trong tâm dung chứa hạt giống thù hận. Hạt giống này sẽ bén rễ đâm chồi trong thời không sinh mệnh của bạn. Lớn lên kết quả sau đó, nó sẽ nuốt chửng lòng khoan dung,
cảm 恩và ánh mặt trời sáng rực vốn tồn tại trong bạn. Bạn sẽ không ngừng tự tiêu hao sinh mệnh quý báu của mình trong bóng tối. Trong lòng chứa đựng đố kỵ, mưu mô, tham lam, bạn chính là không bước ra khỏi bóng đen của lòng dạ hẹp hòi, xấu xa, bỉ ổi, tự tư ích kỷ trong cái khung hạn hẹp, tự cho là đúng ấy mà oán trời trách đất. Tự trói buộc mình lãng phí biết bao thời gian quý báu của sinh mệnh. Còn như trong lòng chứa đựng những điều không tốt của người khác, bạn sẽ lấy những điều không tốt của người khác một cách ngu xuẩn đặt vào trong sinh mệnh của mình. Cứ thế không ngừng giày vò làm khổ bản thân. Trong lòng chứa đựng địa vị, tiền bạc, nhà cửa. Thế thì cuộc đời của bạn sẽ cứ luẩn quẩn bôn ba trong thế giới vật chất. Khi những thứ này đều dồn dập kéo đến, dục vọng của bạn sẽ thúc đẩy bạn theo đuổi các thứ nhiều hơn nữa. Thậm chí bản tính hoàn toàn bị mê hoặc. Đợi đến khi đứng trước ngưỡng cửa kết thúc cuộc đời, vất vả lao lực cả một cuộc đời, lại chỉ để mang theo 2 bàn tay trắng mà rời đi. Trái lại, nếu như trong lòng dung chứa thiện lương, khoan dung, chân thành với lòng cảm ơn, bạn sẽ nhận thấy được rằng trong sinh mệnh của bạn xác thực đã chứa đầy ánh mặt trời. Bạn sẽ thể nghiệm được cảnh giới giải thoát. Sau khi buông xuống thì ra lại mỹ diệu đến như vậy. Gặp phải bất kể mâu thuẫn gì, trước hết bạn sẽ tìm những thiếu sót nơi tự thân, sau đó tu chính lại nó. Hết thảy những gì không tốt của người khác đều không đáng để nhắc đến, đều sẽ bị tấm lòng rộng lớn của bạn làm tan đi. Trong lòng dung chứa trời đất, dung chứa vũ trụ mênh mông, bạn sẽ hòa mình vào trong vũ trụ bao la. Khi đó, những thị phi đúng sai, tranh đấu được mất, nam nữ thường tình, công danh lợi lộc, thành bại vinh nhục, hết thảy của hết thảy, đều chỉ như một màn kịch chớp nhoáng, lướt qua trước mặt bạn mà thôi. Để trở thành một người thông minh, thì ngoài việc lựa chọn sống sao để tránh sai lầm, thì việc đối nhân xử thế ra sao cũng rất quan trọng. Tiếp theo sau, đây là 9 bài học về đối nhân xử thế để có một cuộc đời bình an. 1. Khổ ải vô biên, quay đầu là bờ. Quay đầu là bờ có nghĩa là dừng việc làm ác lại, xem mình là ai và đừng quên chính mình. Tất cả việc ác, quên nhân khổ đau là quên chính mình. Chạy theo cảnh tiền tài, danh lợi, sắc đẹp ở ngoài, nếu đã dĩ lỡ quên mình chạy theo những cám dỗ đó, chỉ cần ngừng lại và xem mình là ai và đừng quên chính mình thì không tạo việc ác nữa. Để cảm tỉnh như thế, người ta có câu, biển khổ vô biên, quay đầu là bờ. Bờ đây là bờ giác ngộ, cũng như câu chỉ cần quăng con dao đồ tể trong tâm đi thì thành Phật tức khắc. Vậy, giác ngộ là giác ngộ chính mình và không làm việc ác. Làm việc ác là bị trôi dạt vào biển khổ mênh mông không có bờ. Ngừng việc ác lại là giác ngộ, là đến bến bờ bên kia. 2. Không nghe lời người già, chịu thiệt ngay trước mắt. Người già đã trải qua nhiều chuyện, đi qua nhiều con đường, nếm trải nhiều cay đắng. Thế giới này đã tôi luyện họ trong những hoàn cảnh khắc nghiệt nhất. Điều đó khiến nhận thức của họ có chiều sâu, sự từng trải, nhìn thấu lẽ đời, thông suốt được vận mệnh. Những người già đưa ra những lời khuyên răn bởi họ đã có một sự trải nghiệm, tích lũy, thậm chí là những bài học xương máu, chứ không phải là không thức thời, không có cơ sở. Có những lúc người lớn tuổi có cái nhìn khắt khe một chút. Song tuổi trẻ khi tiếp nhận những lời chỉ bảo ấy cũng cần có góc nhìn chọn lọc riêng và khách quan. Điều quan trọng là người trẻ hiểu và làm theo những lời chỉ dạy ấy một cách phù hợp nhất, mới thực sự là tuổi trẻ năng động và sáng tạo. Trong xã hội này cũng vậy, tuổi trẻ thường năng động, nhạy cảm với cái mới, dám nghĩ dám làm. Nhưng nếu người trẻ quá tự tin vào những ưu điểm đó mà không chịu lắng nghe ý kiến của người lớn tuổi, chưa chắc đã là cách hành xử đúng và cần xem lại. Chính vì thế, người trẻ hãy coi mỗi người già là một kho báu, bởi vai trò của họ trong gia đình luôn quan trọng. Họ là giường cột để mỗi người lớn lên nương tựa, tìm kiếm những thiếu hụt mà ở cuộc sống hiện đại không dễ tìm thấy. Lòng biết cảm ơn ắt có phúc báo, hành thiện tích đức, chỉ cần tấm lòng ắt được phúc báo. Tài giỏi mà tâm hạn hẹp không thể thành công. Người sống ở đời, quan trọng là có một cái trái tim cảm ơn. Nhận ân huệ của người cần phải nhớ mãi trong tâm. Một người hiểu được cảm ơn nhất định là một người lương thiện. Một người biết báo ân cũng chính là có tấm lòng rộng mở, tâm hồn trong sáng. Họ sẽ nhận phúc báo, được sống thanh thản yên bình giữa bão táp phong ba. 4. Tài do đức dưỡng, trí do tâm sinh. Người xưa nói, đức mà không dày thì không thể trở muôn vạn được. Kiếm tiền vốn không phải là để thêm nhiều lợi nhuận, mà là thu nạp thêm lòng người.
Lòng người mà hướng về phía bạn, tiền của sẽ như nước. Trên đời vốn không có chuyện gì khó, chỉ sợ ý chí chẳng bền. Có quyết tâm chính là sẽ biết hành động. Có tình yêu chính là sẽ biết cho đi. Có ước mơ chính là sẽ biết tung bay. Con người có năng lực chịu đựng bao nhiêu thì có nghị lực bấy nhiêu. Điều then chốt chính là ở mức độ dụng tâm của họ. Nếu thực sự công phu đặt tâm mình, thì sự chân thành sẽ khiến lòng người xúc động. Nếu thực sự đặt tâm, thì nơi nào cũng là thắng cảnh. Nếu thực sự đặt tâm hành sự, thì không gì ngăn trở được. Nếu thực sự đặt tâm, thì không nơi nào không thắng lợi. Vậy mới nói trí do tâm sinh là thế. 5. Đừng bởi không ngủ được mà giận lây chiếc giường. Đừng đem chuyện của bản thân đổ vạ cho ông trời. Kiểu như Hạng Vũ năm xưa bại dưới tay Hàn Tín, ngửa mặt lên trời mà than. Đó là trời hại ta chứ không phải tội ta. Đánh không giỏi không đổ vạ cho trời, và tốt nhất, bạn cũng chớ đẩy trách nhiệm lên thân người khác nếu như vấn đề thực sự bắt nguồn từ chính mình. Đừng tìm kiếm những cái cớ giải vây cho bản thân. Đừng ngụy biện, hãy hành động để thay đổi tình hình. Kỳ thực có nhiều chuyện không như ý vốn dĩ xảy ra là bởi bạn cố chấp mãi trong tâm. Chỉ cần thay đổi bản thân, thay đổi tâm thái của mình, hết thảy ngoại cảnh đều sẽ chuyển đổi theo, thuận theo đó mà biến hóa. Bởi vậy, người xưa nói, tướng tại tâm sinh, cảnh tùy tâm chuyển. Người khác đi, mọi chuyện ắt sẽ thông. 6. Tấm lòng thoáng đãng, thọ ích vô cùng. Lòng rộng đường sẽ mở, lòng hẹp đường sẽ hẹp. Phàm gì, chuyện gì cũng đều độ lượng, ắt được người tôn kính. Có thể nhẫn được thì hãy nhẫn, một sự nhịn chín điều lành. Họ biết thích ứng người khác, đừng mong người mong mỏi xa vời rằng người khác sẽ thích ứng với bạn. Không lộ ra bên ngoài, giấu kín sự thông minh, thân thiện với người khác cũng sẽ thân thiện mà đối đãi với bạn. Người hay giúp đỡ người khác cũng sẽ được người khác giúp đỡ lại. 7. Trong sạch tự mình biết, ô uế tự mình hay. Giả dối và sự thật, hoan lạc và khổ đau, hoang đường và chân lý nên phải biết phân biệt rõ ràng. Đúng sai, phải trái, là trắng là đen sớm muộn cũng sẽ có ngày minh bạch. Có những lúc giải thích quá nhiều tranh chấp nguyên là không cần thiết. Đối với những người vô lý, sinh sự cố tính phỉ báng, hãy đáp lại anh ta bằng một nụ cười. Chuyện còn lại thì hãy cứ để thời gian chứng minh. Mỗi người đều có những thứ nguyên vốn thuộc về bản thân mình. Là của bạn thì chính là của bạn. Còn như không phải của bạn thì dù có cướp được cũng phí công. Ai cũng nên đặt ra cho mình một chuẩn tắc cuộc sống và hãy nhớ, trong sạch tự mình biết, ô uế tự mình hay. 8. Có nước còn tát, đến chết mới thôi. Thoạt nghe dường như có chút bi quan trước số mệnh. Thực ra ý nghĩa chính là thẳng tiến không lùi bước, dồn vào từ địa mà tìm lấy cơ hội sống. Cuộc sống rất đơn giản. Lúc nên làm việc thì làm việc, lúc nên ăn cơm thì ăn cơm. Ngày tiếp nối ngày, tháng ngày chính là bận rộn từng ngày như vậy. 9. Biết ít chuyện, phiền não sẽ ít. Biết quá nhiều chuyện, lắm thị phi. Người xưa nói, biết ít chuyện thì phiền não. Bạn đừng nên biết quá nhiều chuyện, biết nhiều sẽ lắm. Biết nhiều người, thị phi càng lắm. Bạn quen biết nhiều người, thị phi sẽ nhiều. Chẳng cần phải quen biết, thì chẳng cần thiết biết họ vô ích như vậy, thì mới có thể thường giữ gìn cái tâm thanh tịnh của chính mình.